khách hàng đến tham quan và mua sắm trao đổi bánh mì của chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn. Và trung tâm sinh hoạt hôm nay của bánh mì của chúng tôi đang diễn ra chương trình giảm giá khuyến mại. Giảm giá từ 30 đến 50% các sản phẩm bánh mì ở đây. Giá trị có hạn sẽ tính công khi khách hàng đến tham quan và mua sắm trao đổi bánh mì của chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn. Xin mời liên lạc với trung tâm 24, mời liên lạc với trung tâm 24. Mẹ đây rồi. Xin mời nhân viên gia dụng của trung tâm 24 và nhân viên gia dụng của trung tâm 24.